một lần nữa nhìn lại pha bóng khá lộn xộn khi mà Eduardo Camavinga là người đã chạm vào bóng. Đây là những tranh chấp giữa Ruben Dias cùng với Flamini. Cũng đã có một cái kê tay nhất định của Ruben Dias khi anh bật nhảy lên đã phạt lên dành cho Willian. Tham gia đào tạo trong công tác trọng tài một bóng đá hoang dã của Mười phút đầu tiên của hiệp 2 và tỷ số lúc này vẫn đang là 1-0. Real vẫn đang nắm trong tay tấm vé góp mặt tại vòng bán kết với tỷ số này. Cố tình ở trong pha bóng vừa rồi, cây tay là cây tay, lỗi là lỗi, chỉ phản xạ hay tình hay không chưa biết. Vừa rồi thì là một tình huống mà trọng tài đã khả năng làm bóng ngược hoàn toàn chuẩn xác. Lúc này trận đấu giữa Real Madrid cùng với Arsenal vẫn đang có một cuối cùng đều anh em ạ, thắng quyết. Akanji và Dion rất đông và cực kỳ kín kẽ. Đáng ra thì người sẽ đối đầu với Jack Grealish sẽ là Cavani, nhưng lần này thì có thêm cả Federico Valverde và thậm chí Eduardo Camavinga cũng rất tích cực lùi về bóng lót và hỗ trợ. Cuối cùng là càng sướng mai nghỉ mà đúng rồi. Nó đang rất màn là trận đấu. Rodri Ruben Dias. Nào anh em muốn đá hiệp phụ hay là anh em muốn giải quyết những phút chat lên là đây đầu một phút lần nhé. Là anh em mang hai đội